Ghidorah là kaiju rồng ba đầu, là loài quái vật từng được nhắc đến trong bộ phim hoạt hình về Godzilla năm 2018 với tên phim là Godzilla City on the Edge of Battle và vẫn tiếp tục xuất hiện trong phần cuối là phim Godzilla The Planet Eater. Đây là tạo hình thứ 5 của King Ghidorah trên màn ảnh và đánh dấu lần đầu tiên quái vật này xuất hiện trong một bộ phim kể từ năm 2001. Mình là Hasirius, hôm nay chúng ta hãy cùng phân tích kỹ càng cái con quái vật thích hack game này nhé. Là một thực thể quái dị với hình dạng của một con rồng vàng ba đầu và sống trong khoảng không giữa các chiều không gian. Ghidorah sử dụng khả năng siêu trọng lực để hủy diệt vô số hành tinh mà nó đặt chân đến trong nhiều thiên niên kỷ qua. Vào 100.000 năm trước, Ghidorah đã phá hủy hành tinh Exit-Culus. Cùng lúc đó, những người dân bản địa thuộc tộc Exit may mắn sống sót quyết định đến các vì sao khác để tìm kiếm một hành tinh mới và xoa dịu cơn thịnh nộ của vị thần mà họ tôn thờ. Đối với mỗi một hành tinh mới mà tộc người Exit tìm thấy, họ sẽ chuyển đổi tín ngưỡng nơi đó theo đức tin của họ và mang cả Ghidorah theo đến hành tinh mới. Tộc người Exit cuối cùng cũng tìm đến trái đất, nơi mà con người ở đó phải đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng dưới bàn tay của Godzilla. Tộc người Exit hợp tác với người ngoài hành tinh Bilusa Ludo đang tị nạn và con người ở trái đất để cố gắng đánh bại Godzilla nhưng không thành. Sau khi kế hoạch di dời cả ba tộc người đến Thausadii thất bại thì họ đã quay về cố gắng chiến đấu để giành lại trái đất. Bằng những hệ thống tân tiến nhất, loài người cũng không thể ngăn chặn được Godzilla ở thời điểm hiện tại và thậm chí là Godzilla còn ngày càng lớn và mạnh hơn nữa. Nên tổng giám mục của Exit là Memphis và giáo chủ Hồng Y Indurf đã lợi dụng những người dân tị nạn còn sống sót đang tuyệt vọng, giúp họ cầu thần Ghidorah xuất hiện và diệt trừ Godzilla. Việc làm này của họ đã thành công và mang Ghidorah đến chiều không gian này. Tuy nhiên ngay lập tức Ghidorah giết hết một phần lớn những người dân tị nạn còn sống sót ở đó trước khi chuyển cơn thịnh nộ của nó sang Godzilla. Nhận ra Ghidorah sẽ hủy diệt trái đất cùng với Godzilla, đội trưởng Haruo Sakaki và các đồng minh đã cắt đứt liên lạc giữa Memphis và Ghidorah, hỗ trợ Godzilla đánh bại và đuổi Ghidorah trở về chiều không gian trước khi nó thực sự đến trái đất. Về nguồn cảm hứng tạo nên Ghidorah. Giống với Godzilla ở trái đất, tạo hình của Ghidorah được lấy cảm hứng từ các loài thực vật. Tuy nhiên, Godzilla ở trái đất được tạo hình dạng dựa trên các loại cây cối, còn Ghidorah được lấy cảm hứng từ hoa hồng và một số loài thực vật có gai khác. Và do ảnh hưởng bởi những loài thực vật này nên chúng ta có thể trông thấy vô số những chiếc gai nhọn mọc từ cổ và đầu của Ghidorah. Theo Hiroyuki Seshita, tạo hình của Ghidorah với vẻ ngoài trông vừa đáng sợ vừa giống một vị thần. Ngay cả những người không tin vào tín ngưỡng tôn giáo cũng phải thừa nhận. Về tạo hình, hình ảnh của King Ghidorah trong phiên bản bộ 3 anime về Godzilla này vẫn giữ nguyên những đặc trưng cơ bản về ngoại hình của nhân vật. King Ghidorah là một con quái vật khổng lồ, một con rồng vàng ba đầu với hai cánh hai bên hông, giống với loài dơi. Nó có hai chân và hai đuôi. Không giống với tạo hình của quái vật trong quá khứ với hình ảnh một con Ghidorah có thể đứng thẳng trên đôi chân của mình. Con Ghidorah này sở hữu đôi chân tương đối nhỏ hơn và nằm ngang với đầu và đuôi của nó. Đầu của Ghidorah với vẻ ngoài giống với đầu của các tạo hình trước đó. Nó dựa trên hình ảnh của rồng phương Đông trong series Showa và rồng phương Tây trong series Heisei. Những chiếc gai nhọn mọc trên đầu của Ghidorah một cách tuần tự giống với tạo hình của nhân vật này trong series Heisei. Thậm chí Ghidorah còn có những chiếc gai lớn hơn phủ toàn bộ cổ của nó. Kết thúc phần cổ sẽ chia thành 3 hàng gai nhỏ hơn trên lưng và dần dần trở thành một hàng gai duy nhất trên mỗi chiếc đuôi của nó. Đầu của nó có một chiếc mỏ dài, mỏng, kết hợp với những chiếc răng dài sắc nhọn ở mép hàm trên lẫn hàm dưới. Ghidorah còn có rất nhiều những đôi mắt nhỏ trên đỉnh đầu, tương tự như là Servum. Trong phim chúng ta chỉ có thể thấy toàn bộ đầu và cổ của Ghidorah hiện ra ở những cánh cổng không gian trên bầu trời, cùng với một chiếc bóng của toàn bộ cơ thể nó xuất hiện trong tầm nhìn. Thực tế, cổ của Ghidorah tương đối dài hơn nhiều so với những gì chúng ta thấy qua chiếc bóng hoặc trong bộ mô hình CG đầy đủ của Ghidorah. Từ đó chúng ta có thể thấy được cổ của Ghidorah có khả năng dài ra hoặc đơn giản hơn là bị biến dạng đi một chút sau khi nó đi qua các cổng không gian. Chiều dài thực sự của Ghidorah được cho là lên tới 20 km. Về nguồn gốc, Ghidorah là loài quái vật dựa trên năng lượng có nguồn gốc từ một chiều không gian bí ẩn khác. Theo đạo diễn Hiroyuki Seshita, Ghidorah là kết quả của một quá trình tiến hóa, nơi sự sống loại bỏ cơ thể vật chất của mình và tiến hóa thành một dạng năng lượng thuần túy. Sự tiến hóa này thành một dạng năng lượng giúp Ghidorah có khả năng đi xuyên qua các chiều không gian. Một số nền văn minh cổ đại của con người có thể cũng biết đến Ghidorah, có thể là thông qua việc từng tiếp xúc với tộc Exit. Như những giả thuyết về sự hiện diện của những con rồng nhiều đầu trong thần thoại Slavic và Turkic,
cũng như những hiện vật hình tia chớp trong nhiều nền văn hóa khác nhau. Trong phim Godzilla City on the Edge of Battle, khi Haruo Sakaki hỏi Memphis liệu rằng hành tinh Exit-Culus, quê hương của tộc Exit, có bị phá hủy bởi những con quái vật khổng lồ như ở trái đất hay không, anh ta trả lời rằng hành tinh của họ cũng gặp điều tương tự như vậy. Memphis giải thích thêm người của tộc Exit luôn lưỡng lự vì sợ rằng họ lỡ lời mà nói ra tên của con quái vật đã phá hủy hành tinh của họ. Nhưng bản thân anh ta cho rằng nên nói cho Haruo biết tên của loài vật đó. Memphis nói với Haruo rằng hãy ghi nhớ cái tên này khi cậu ấy đối mặt với Godzilla trong trận chiến và đang cực kỳ sợ hãi, vì còn có một sức mạnh hủy diệt hơn rất nhiều so với Godzilla đang ẩn nấp trong không gian của vũ trụ. So với con quái vật này, Godzilla thậm chí không có gì đáng sợ cả. Memphis ghé vào và thì thầm vào tai của Haruo tên Ghidorah, một cái tên rất kiêng kỵ đối với tộc người của họ, giống như việc đề cập đến tên của chúa tể Voldemort trong Harry Potter vậy. Các khả năng của Ghidorah. Siêu trọng lực. Ghidorah được xem là con quái vật đã phá hủy hàng nghìn hành tinh bằng cách sử dụng khả năng siêu trọng lực của mình. Ghidorah có khả năng kiểm soát trọng lực khi tấn công tàu Electrum. Nó tạo ra một trường hấp dẫn mạnh mẽ quanh con tàu để bắt giữ và nghiền nát con tàu cho đến khi bị phát nổ. Mặc dù không thể phát hiện ra Ghidorah bằng công nghệ của trái đất, nhưng sự dị thường của trường hấp dẫn mà nó tạo ra thì vẫn có thể phát hiện được. Di chuyển giữa các chiều không gian. Do được cấu tạo bởi một dạng năng lượng mà không phải một dạng vật chất, nên Ghidorah có khả năng đi xuyên qua không gian. Đầu của nó đi qua các không gian khác thông qua 3 cánh cổng không gian màu đen, và cổ của nó có thể kéo ra với một độ dài đáng kinh ngạc. Trong nghi lễ triệu hồi, ban đầu Ghidorah sẽ xuất hiện trong khoảng không gian này với một bóng đen và cắn vào những chiếc bóng của những con người sùng bái nó đang có mặt trong nghi lễ. Điều này khiến cho cơ thể thật của những người này bị phân mảnh theo. Là sinh vật không thể nắm bắt. Một thành phần khác trong cấu tạo cơ thể dựa trên năng lượng và bản chất ngoài chiều không gian của Ghidorah giúp nó có khả năng vô định hình có chọn lọc. Người ta chứng minh được rằng những cuộc tấn công dựa vào năng lượng và hình thể của Godzilla ở trái đất đều đi qua cơ thể của Ghidorah mà không gây bất kỳ tổn thương nào, trong khi Ghidorah lại có thể cắn vào Godzilla và khống chế nó. Khá là hack game phải không nào? Vết cắn mang điện. Giống như Mecha King Ghidorah và GMK King Ghidorah, hóa thân của nhân vật lần này cũng có thể phóng điện khi nó cắn Godzilla để làm con vật bị tổn thương. Ngoài ra, Ghidorah có thể hút năng lượng của đối thủ thông qua vết cắn của nó nhờ vào khả năng biến dạng trong không gian và thời gian. Ghidorah thực hiện việc này để hút cạn năng lượng điện từ của Godzilla Earth. Ngoài ra, Ghidorah còn tạo ra sức nóng mãnh liệt khi nó phóng điện. Sử dụng hệ thống toán học Gematron. Ghidorah có khả năng giao tiếp với các giáo sĩ của tộc người Exit thông qua một hệ thống gọi là hệ thống toán học Gematron. Tộc người Exit nhận tin nhắn từ Ghidorah thông qua một thiết bị mà Indurf và Memphis đã sử dụng với tên gọi là Gorbitrium. Hệ thống toán học Gematron có thể được sử dụng để phát triển trí tuệ nhân tạo tiên tiến và thực hiện các phép toán học phức tạp, cũng như cung cấp những xác suất và thậm chí là những dự đoán trong tương lai cho tộc người Exit. Gorbitrium cũng là một thành phần quan trọng trong nghi lễ triệu hồi Ghidorah. Những điểm yếu. Khi ở trong khoảng không gian của trái đất, Ghidorah chỉ có thể tương tác và quan sát mọi vật dựa vào sự hướng dẫn của giáo sĩ Memphis. Người này đã thay một bên mắt của chính mình bằng hạt Gorbitrium. Khi hạt Gorbitrium bị phá hủy khiến Ghidorah phải chịu các quy luật trong chiều không gian này và mất khả năng nhìn xuyên thấu từ vị giáo sĩ tộc người Exit. Điều này góp phần làm cho Ghidorah dễ bị tấn công, biểu hiện ở việc Godzilla dễ dàng đưa con quái vật này quay trở lại chiều không gian mà nó từng tồn tại sau khi hóa thân dạng vật lý của nó bị phá hủy. King Ghidorah thực sự là một vị vua và là một kẻ săn mồi đỉnh cao trong hệ sinh thái với quy mô toàn vũ trụ, thống trị cả các con Godzilla khác, và Memphis cũng gợi ý rằng đã có vô số con quái vật tương tự Godzilla cùng với các hành tinh khác của họ đã bị King Ghidorah nuốt chửng. Trong cuốn sách chính thức của bộ phim, người ta cũng cho biết rằng cơ thể thật của King Ghidorah nếu hiện nguyên hình bởi tiếng gọi của Haruo có thể phá hủy trái đất ngay lập tức. Chúng ta có thể thấy là Ghidorah phiên bản fake đã rất mạnh, còn bản official thì còn kinh khủng khiếp hơn nhiều nữa. Tuổi thọ. Ghidorah là loài quái vật gần như bất tử. Bằng chứng là Memphis đã nói lúc hấp hối và cảnh báo rằng Ghidorah sẽ trở lại nếu như việc lạm dụng công nghệ nanometer diễn ra. Bản chất ngoài chiều không gian. Khi được triệu hồi thành công, hóa thân của con Ghidorah này cho thấy nó mang một dạng vô định hình tiên tiến.
mang lại lợi thế cho nó là có thể tấn công kẻ khác nhưng lại không bị tấn công ngược lại. Ngoài ra, Ghidorah có thể bóp méo không gian và thời gian của hiện thực quanh nó, dẫn đến những đòn tấn công bằng hơi thở nguyên tử của Godzilla bị chuyển hướng một cách thất thường khỏi mục tiêu, sẽ đi lên không trung hoặc xuống mặt đất. Ghidorah cũng có sức mạnh thể chất rất khủng, có thể nâng Godzilla Earth lên không trung khi nó chỉ đang ở hình dạng pha ke. Biến dạng không gian thời gian. Hóa thân của Ghidorah lần này có thể chuyển hướng không gian và thời gian xung quanh chính nó. Điều này dẫn đến việc xác định vị trí hoặc hành động của Ghidorah và thậm chí là những bất thường có thể xảy ra không được chính xác. Takeshi Hamamoto và Haruelu Doludo đã có một cuộc trò chuyện trước khi Doludo chết. Trên thực tế, nó đã xảy ra vào khoảng 40 giây trước khi sự việc xảy ra. Sau đó, phi hành đoàn của tàu Aerodrome cũng đã đoán trước vận mệnh của họ, vì họ đã mất tín hiệu của sự sống ngay tại vị trí của họ trước lần tấn công cuối cùng của Ghidorah. Về tiếng gầm của Ghidorah. Tiếng gầm của Ghidorah được nghe thấy lần đầu trong đoạn teaser đầu tiên của phim Godzilla The Planet Eater. Đó là một tiếng gầm lớn, the thé, sau đó là một tiếng gầm rất khó nghe. Giống như các hóa thân của series Heisei, Ghidorah có tiếng gầm của Rodan, nhưng được sửa đổi. Khi tương tác với giáo sĩ người Esseed và Haruo thông qua hệ thống toán học Gematron, nó phát ra âm thanh chói tai như hiện thân của nó trong series Showa. Những tiếng gầm còn lại của Ghidorah được nghe thấy khi nó tấn công Godzilla và khi bị Godzilla tấn công. Đó thật ra là tiếng gầm của Heisei Ghidorah đã được thay đổi âm vực. Ok, như vậy là toàn bộ nội dung mình muốn giải thích về thanh niên King Ghidorah này đã hết. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.